All right, so here we are. Part 2 of Unit 12, Comparing Things. So chúng ta sẽ tiếp tục cái phần grammar nha. So let's do number 4, Comparing Quantities. We'll continue with this one. So you can see, we have the word quantity. Just say quantity. Quantity. Hoặc là quantity nha. Quantity. Nó là cái âm schwa. It's like a schwa sound. So if you check it out, the word quantity, you can say, yes, here, look at this one. Nó có âm schwa nhẹ nè. Quantity, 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 Quantity. quantity, wanted, quantity. Okay, quantity means the amount or number of something. Cái lượng, hoặc là một cái khoảng, một cái lượng của cái gì đó. Quantity. Nó gọi là số lượng hoặc là cái lượng. Comparing quantity, so sánh những cái số lượng, những cái khoảng, cái lượng với nhau. So we have quantifier. Quantifier, những từ dùng để nói lên số lượng. So these are words. Quantifiers are words that you can use to talk about how much in quantities, you know. Những từ nói về số lượng, like for example, a lot, much, more, much, many, a lot, a few, a little. So of course, much and many means a lot, but a lot you can use with both kind of nouns, compare uncountable and countable nouns. Cái chữ a lot này được dùng cho cả hai loại danh từ đếm được không đếm được luôn. But much plus uncountable nouns and many plus plural countable nouns. Much thì đi kèm với danh từ không đếm được, còn many thì đương nhiên đi kèm với danh từ đếm được số nhiều. A few, một ít gì đó. So a few will go with plural countable nouns and a little with uncountable nouns. Cái few á, cái a few với few á, thì đi kèm với lại những danh từ mà đếm được số nhiều, nhưng mà a little thì đi kèm danh từ không đếm được. And now we have comparative, mang tính so sánh hơn. Thì we have comparative, mang tính so sánh hơn. We have more. Of course, in all three cases you can use more. Dùng more cho tất cả trường hợp để nói về nhiều hơn. And few become fewer, little become less. So little, less, the least. Few, a few, fewer, the fewest. A little, less, the least. Ít hơn, ít nhất. Một vài, ít hơn và ít nhất luôn. And of course, superlative. You have the word superlative. Superlative mang tính so sánh nhất. Vì sao? Of course, we use the most. The most something. The most cộng với danh từ. So superlative, the most plus will plus a noun something. And we have fewest and the least. Okay. Now, please, Miss Yu, can you read this one? For plural or uncountable nouns. For plural or uncountable nouns, we can compare quantities with more or most. Students these days have to learn more facts and features than in the past. Figures than in the past. Figures than in the past, compared to the average. This university has the most students in research. We can use fewer or the fewest with plural countable nouns, and less or the least with uncountable nouns. There are fewer root plies in the room now, since there is less sugar in here. There's less sugar in there. In here. This workplace has the fewest employees
and the least equipment. Equipment chứ phải equipment nha. Chữ e tiếng Anh đọc là mà. So in English, is yeah. So nào bây giờ đối với những danh từ không đếm được hoặc là danh từ số nhiều, chúng ta phải so sánh những đại lượng với chữ more hoặc là most. Ví dụ sinh viên học sinh ngày nay phải học nhiều cái facts and figures, những cái kiến thức và con số, nhiều kiến thức và con số so với trong quá khứ. Compared to the average, nếu được so sánh với cái trung bình, với bình quân, thì đại học này có nhiều sinh viên nhất, the most student, nhiều sinh viên nhất trong nghiên cứu, thì chúng ta xài fewer hoặc là fewest, the fewest, fewer or the fewest với những danh từ mà đếm được số nhiều. Còn least và the least, less và the least thì với những danh từ mà không đếm được. Ví dụ we know what fruit fly is. Fruit fly là cái con mà nó hay đậu lên trên mấy cái trái cây ấy, khi các bạn mở trái cây ra đó. So when you cut out a piece of fruit, these flies will come to them after a while. These are called fruit fly. Con ruồi rắn. So there are fewer fruit flies because fruit flies is plural countable. Số nhiều đếm được. So fewer. There are fewer fruit flies in the room now since there is less sugar in there. Sugar is uncountable. Đường không đếm được. So we have used less. Đường không đếm được nha. Có ít ruồi giấm hơn ở trong phòng bây giờ từ khi mà đã có ít đường hơn ở trong đó. Đúng rồi. Thế con đi tìm những cái chỗ nào mà ngọt ngọt nó ăn mà. Those fruit flies, they find anything that is sweet. This workplace has the fewest employees and the least equipment. Cái nơi làm việc này nó có nó có ít nhân viên nhất và ít thiết bị nhất. Thiết bị thì equipment không đếm được mọi người nhớ không? You remember, equipment is not countable. So when we want to count, we use piece of equipment. Nhớ không mọi người? A piece of equipment để đếm nó, nhưng mà equipment bản chất nó không đếm được. Cho nên phải đi với the least equipment. Employees is the fewest because employees are plural uncountable. Nó đếm được và số nhiều mà. Nơi làm việc này có ít thiết bị nhất và ít nhân viên nhất. Okay. Nghiên, please. We can add emphasis. We can emphasis with a lot, many more, fewer, plural, countable now. Increased Consumerism. Consumerism has created many more opportunities for people to get richer by selling their goods. There are a lot fewer photographers on the street due to the advent of smartphones. With a lot, much more, less uncountable now. Popular music nowadays has much less charm to it, thanks to big music companies. What do you say? Em đọc cái từ gì cuối cùng này không có hiểu gì đó. I don't understand anything. Try again. Popular music nowadays has much less charm to it. Thanks to big music companies. Nowadays has much less charm to it. Thanks to big music companies. Computer games now attract a lot more players than in the past. Okay, now bây giờ chúng ta see luôn đi. By repeating more, less or fewer. By repeating more, less fewer. These days, many people work just to earn more and more money. Fewer and fewer people are sent to our prison each year, which is a good thing. A good thing. Which is a good thing. It is a good thing. Okay. Bây giờ chúng ta có thể nhấn mạnh bằng cách nào? Bây giờ với cái chữ a lot hoặc many.
cộng với lại more hoặc là fewer, cộng với một cái danh từ đếm được mà số nhiều. Ví dụ cái sự gia tăng về chủ nghĩa tiêu dùng, increased consumerism, nó đã tạo ra nhiều cơ hội hơn nhiều, many more opportunities, many more opportunities, nhiều cơ hội hơn nhiều để cho con người ta giàu có hơn bằng chuyện bán những cái sản phẩm của họ. Many more opportunities, nhiều cơ hội hơn nhiều luôn. Remember, opportunities is countable, so you have to use many, okay? Này đếm được cho nên phải dùng many nha. Thì phải much more nha. Nó phải là many more opportunities. There are a lot fewer photographers. What is photographer? Photographers là cái người cầm cái máy ảnh xung quanh là gì? Cái ảnh da. Cái người mà hay chụp ảnh hoặc thợ chụp ảnh, photographer. There are a lot fewer photographers on the street due to the advent of smartphone. Có ít những người nhiếp ảnh gia hơn nhiều. A lot fewer hoặc là much fewer cũng được nha. Sorry, many fewer chứ nhầm. Many chứ tại vì photographer là đếm được, photographers countable. So many fewer photographers or a lot fewer photographers. Mà thường thì sẽ dùng a lot fewer photographers, a lot fewer. Ok, bây giờ với a lot hoặc là much, cộng với more hoặc less, cộng với danh từ không đếm được. Popular music nowadays has much less charm to it. So charm, what is charm? Cái duyên ngầm. Cái duyên ngầm. Hoặc là cái chất lượng mà nó gọi là cái gì đó mà người ta cứ lưu luyến mãi, nó có là sát cái duyên. Nhạc pop ngày nay nó có ít cái duyên ngầm với nó quá, tức là nó không có hay ho gì cả, mà nó lưu luyến người ta cả. Much less charm to it. Charm không đếm được nè, charm is uncountable, so less and you have to use much. Much less chứ phải là many fewer nha, trong trường hợp này phải many fewer hoặc là a lot fewer được, tại vì charm không đếm được. Popular music nowadays has much less charm to it thanks to big music companies. Những cái nhạc pop ngày nay á, nó có ít cái duyên ngầm hơn nhiều, ít có sự thu hút hơn nhiều, ít có sự cuốn hút con người ta hơn nhiều nhờ vào những công ty nhạc lớn. Những trò chơi điện tử bây giờ á, hấp dẫn a lot more players. Players is countable, you see, đếm được nè, là more thì là cái a lot more hoặc là many more cũng được. You can say many more or a lot more. Computer games now attract a lot more players than in the past. Những trò chơi điện tử bây giờ đó, nó hấp dẫn nhiều người chơi hơn so với trong quá khứ nhiều. Cách C đó là lặp lại cái chữ more, less hoặc là chữ fewer. Lặp lại cái này, thường cái chữ lặp lại này xuất hiện rất là nhiều luôn á. This one happens a lot. You repeat more, you repeat less, or you repeat fewer. These days, many people work just to earn more and more money. Ngày nay con người ta làm việc chỉ để kiếm ngày càng nhiều tiền hơn. More and more money. Ngày càng nhiều tiền hơn. Fewer and fewer, because money, the word money is uncountable. Cái từ tiền nó đâu đếm được đâu, không ai nói là 1 tiền, 2 tiền, 3 tiền hết đó. Nobody say one money, two money, three monies, you know. So it's uncountable. So you say, but you can use more with both kind of nouns. Cái chữ more dùng được với lại most dùng được cho phần đông các loại danh từ mà. Tất cả danh từ đều xài được hết mà. More and more money, ngày càng nhiều tiền hơn. Fewer and fewer people, ngày càng ít người hơn. Ngày càng ít người hơn được gửi đến cái nhà tù của chúng tôi mỗi năm, mà là một điều tốt. Đây là một điều tốt, which is good thing. You can say less and less
but you have to use an uncountable nouns. Nếu mà less và less, cái less and less á, thì phải dùng với danh từ không đếm được. Okay, Miss Mo, please. We can say something is similar. Okay, let's just do this one. We can say something is similar. Yeah, you can say something is similar or different using not as many, not as much, plus plural, uncountable noun, plus as. There aren't as many people reading books as playing with their phones these days as there used to be. There isn't as much passion in popular music nowadays as there used to be. We can include more specific information You about can include more specific, nhưng không phải specific information. specific. We can include more specific information about quantity by using half, twice, 3 times, 4 times, with as many, much as. In 2019, Vietnam won nearly twice as many gold medals. Vietnam won nearly Won. twice as many gold medals as Thailand. Okay. Vietnam won nearly twice as many gold medals as Thailand. This cow produced only half as much milk as the others. This cow produced only half as much milk as the others. As half as much milk as the other. Half as much milk as the other. Nó có thiếu sao nó rất thiếu đi âm cuối. It's like something missing. Half as much milk as the other. Half as much milk as the others. Đó, cho nên không nên nói nhanh là như vậy. You should not talk fast. You should not speak fast because of that. This cow produced only half as much milk as the others. Okay, bây giờ chúng ta có thể nói một cái gì đó nó khác biệt, hoặc là nó khác bằng cách sử dụng thêm chữ not đằng trước thôi. Not as many, hoặc not as much. Cộng với lại not as many thì là cộng với lại plural countable nouns. Còn not as much thì cộng với lại uncountable nouns, cộng với as. There aren't as many people reading books as playing with their phone these days as they used to be. Chẳng có nhiều người đọc sách như là chơi với lại điện thoại của họ ngày nay. So với lại chuyện chơi với điện thoại của họ ngày nay thì chẳng có nhiều người đọc sách đâu. Nó so với cái gì? So với lại ngày xưa như thế nào? As they used to be. There isn't as much passion in popular music nowadays as there used to be. Chẳng có nhiều passion, chẳng có nhiều đam mê. Thì cái passion không đếm được cho nên là much. Passion is uncountable, so you have to use much. Chẳng có nhiều đam mê trong nhạc pop ngày nay đâu. Chấm thì tức là ý là nó so sánh với lại đã từng như thế nào á, as they used to be, you know. Chúng ta có thể thêm những cái thông tin cụ thể nào đó về đại lượng, về số lượng bằng cách sử dụng là một nửa nè, gấp đôi nè, 3 times, gấp 3, 4 times, gấp 4 với cái chữ as many hoặc là as much as gì đó. Ví dụ vào năm 2019, Việt Nam thắng gần như nhiều gấp đôi số lượng huy chương vàng so với Thái Lan. Won nearly twice as many gold medals as Thailand. Đằng trước cái chữ này thôi. Just put it before. Twice as many gold medals as Thailand. These cows produce only half as much milk as the others. Con bò này đương nhiên bò cái rồi. Con bò này sản sinh ra chỉ có một nửa cái số lượng sữa như những con khác thôi. As much milk as the others. Okay. Quay lại dịu đây bạn. Yeah. Comparing nouns. Comparing nouns. Yes, nouns can be compared to. We can compare how similar things, objects, people, concepts, acts. Concept lại concept rồi, thôi chết rồi. Concept rồi. Concepts. Concepts
Concept. Using like, the same as, similar to. I'm swimming I'm like a dolphin here. I'm swimming like a dolphin here. This method is similar to the one our opponents are using, but it's effective. It's difficult to achieve the same level of fitness as when you were younger. Fitness. Chứ không phải là fitness. Fitness. Fitness as we were younger, but it is doable. Ok, bây giờ so sánh danh từ nha. Yes, danh từ có thể được so sánh luôn nha. Chúng ta có thể so sánh là những thứ nó giống nhau như thế nào. How similar things, ví dụ như vật thể, con người, khái niệm, vân vân. Sử dụng cái chữ like, như là, like. The same as, cứ như là the same as, hoặc là similar to. I'm swimming like a dolphin here. Tôi đang bơi như là một con cá heo ở đây. Thì so sánh với con cá heo và cách tôi bơi. You are comparing how you swim with a dolphin. This method is similar to the one our opponents are using, but it's effective. Cái phương pháp này nó giống với cái cách mà những đối thủ chúng ta đang sử dụng, nhưng mà nó lại hiệu quả. So sánh hai thứ. They are comparing this methods and the methods our opponents are using. Nó so sánh cái phương pháp này và những phương pháp mà đối thủ chúng ta đang sử dụng. Are similar. It's difficult to achieve the same level of fitness as when you were younger, but it's doable. Rất khó để đạt được cùng cái mức độ khỏe khoắn thể chất như khi bạn còn trẻ tuổi hơn, nhưng mà điều đó làm được nha, but it's doable. Tức là so sánh cái gì? What do they compare? Compare the fitness level of you right now and when you were younger. The fitness of yourself when you were younger. Nó so sánh cái gì? Cái mức độ fitness của mình bây giờ và mức độ fitness của mình ngày xưa. Đó. Nó so sánh danh từ là vậy. They're comparing nouns too. Alright, let's do grammar exercise. 1.3. You have to fill the gaps with the adjectives in a box in a comparative or superlative form. Cái bài tập này các bạn được yêu cầu là điền vào khoảng trống với những tính từ ở cái dạng mà so sánh hơn hoặc là so sánh nhất nha. So you have these words here. You know what's the difference between efficient and effective? Các bạn thấy được khác biệt giữa cái từ efficient và effective không? Efficient là có hiệu suất cao, có hiệu suất cao về mặt phần trăm. So efficient it's deal with percentage. But effective or not effective. Effective means có hiệu quả. Thì nó theo kiểu là yes hoặc là no hay. Effective is a yes no concept. So either you are effective or you are not effective. There's nothing in between. Chẳng có gì ở giữa cả. Nó là 100% hoặc là 0% thôi chứ không có gì ở giữa. Yes hoặc là no thôi. Người ta nói là làm việc hiệu quả hay làm việc không hiệu quả thôi. Chứ không ai có cái vụ ở giữa cả. Nhưng mà efficient nói về hiệu suất thì là đương nhiên nó có phần trăm ở giữa rồi. Đó, mọi người thấy sự khác biệt không? Một cái là tính theo phần trăm hiệu suất, còn một cái là tính theo chuyện là có hiệu quả hay không hiệu quả thôi. Okay. Boring, big, expensive, easy, good, strong, fast, effective, brave, small, and heavy. Okay. All right. So you have 10 questions here. Okay. Cho mọi người 3 phút để làm đó. You have 3 minutes to do this one. Các bạn hãy mở cái file trên trong máy. You can open the file on your computer. It's okay. It's not that hard. It's just the first exercise anyway. Okay, so let me just open it. Funny how I forgot to open things. I always forget to open things now. This is the last unit. Okay, so 1.4, right? So, wait, not 1.3, is it? Yeah, 1.3. So number 1 is for 1.3 units, the fastest.
So number 1 is the fastest. Number 2 is the most effective. Just write them down, okay? Viết cho mọi người. Number 3, easier. Number 4, more expensive. And better. Number 5, the most boring. Number 6 is braver. Number 7, happier. Number 8 is smaller and then big. Hai câu lận. Hai chỗ lận. Number 9, heavier and stronger. Number 10 is energy, efficient. So basically just write the word efficient. You can be efficient a little bit. Okay. Now, all right. Let's go back there. Đọc lên mọi người, please. Nghiêm, please. Number 1. Em đọc đến 5 câu hay just read 5. The fastest way to finish school. The fastest way to finish school Đọc is to từ từ. ST. The fastest. the fastest Sai rồi, sai. The fastest. ST. way The fastest way to finish school is to suspend it. is to be suspended. Is to be suspended. SBN is to be suspended. However, I wouldn't recommend that. Recommend that. The fastest way. Đọc lại em. The fastest way to finish school is to be suspended. However, I wouldn't recommend that. Ok, cách nhanh nhất, lẻ nhất để mà kết thúc một cái trường học, để mà học xong là bị đuổi học. Cách lẻ nhất luôn á, finish school là bị đuổi học. To be suspended. Bị đuổi học. Tuy nhiên tôi sẽ không có đề xuất điều đó đâu. I wouldn't recommend that. Câu số 2, scientists have discovered a new mechanism. CH làm K. Mechanism. Scientists have discovered a new mechanism for this drug. It appears that it is câu lại này. Appears that it is. Để nó ghi vô không chịu ghi. It appears that it is the most effective medicine for malaria. The most effective medicine for malaria. Malaria. What is malaria? Malaria là bệnh sốt rét. Những nhà khoa học đã phát hiện một cái cơ chế mới cho cái thuốc này, có vẻ như rằng it is the most effective medicine, cái thuốc mà hiệu quả nhất cho bệnh sốt rét. Nó là hiệu quả hay không hiệu quả thôi. Yes or no. It is a yes or no. Effective or not effective medicine for malaria. Number 3. It's really difficult. It is really difficult to get out. Wait, đọc kỳ quá à. It's really difficult to get out. Difficult to get out of the Đọc country. kỳ quá. It is really difficult to get out. It is very difficult to get out of the country at that time. Maybe it is easier. Yeah. It is easier to wait until the travel restrictions are lifted. To wait until the travel restrictions are lifted. Restrictions are lifted. Restrictions are lifted. Ngoài STR. Restriction. Restrictions are chứ không phải là ít. Mấy em phải đọc là ít, nó là ít. Mở miệng ra. Restrictions
Restriction. Restrictions are lifted. Until the travel restrictions are lifted. Ok, thật là khó để mà ra khỏi đất nước ở cái thời điểm này. Có thể là maybe it's easier, có thể tốt hơn, có thể là sẽ dễ dàng hơn nếu mà chờ cho đến khi cái gọi là travel restrictions, những sự cản trở về đi lại nó được lấy đi, lifted, lấy đi, tức là người ta đừng có cản trở việc đi lại nữa. That means people should not restrict travel anymore. Number 4, laptops these days aren't Laptops these days aren't. Câu lại bản này. Aren't more expensive and better. Aren't more expensive than in the past. More expensive. Aren't more expensive than in the past. Laptops these days aren't more expensive than in the past, but they are equipped. Past hay là past? Cẩn thận. Past. Than in the past. The But past. they are equipped. In the But they are past, equipped they are with much in. Equipped with much better. Much better. Processor. Processor vi xử lý. Ok, process. Nhớ không? Chữ process là quá trình, processor cái con vi xử lý. Process and processor. Những chiếc laptop ngày nay nó không có mắc tiền hơn đâu. Aren't more expensive in the past. Không có mắc tiền hơn đâu so với trong quá khứ. Nhưng mà chúng được equipped with, chúng được trang bị với những cái vi xử lý tốt hơn nhiều luôn á. Much better processor. Much better processors. Number 5. We like all kinds of sports, but I think chess is one of the most boring games to watch. One of the most boring games boring to watch. Games because things don't move much. Things don't move much. Because things don't move much. Chúng tôi thích tất cả các loại thể thao, nhưng mà tôi nghĩ rằng cờ vua là một trong những one of the most boring game to watch. Một trong những game mà chán nhất để mà coi, bởi vì mọi thứ nó không có di chuyển nhiều trong cái môn cờ vua đâu. Okay, all right. Miss Mo, please. 6 to 10. Yeah. John decided to quit his job. John decided to quit his job and work freelance instead. Freelance instead. Âm 2 nha. Âm 2. Instead. Freelance instead. He is much He is much braver than many people. He's much braver than many people. He is much braver than many people. John đã quyết định là nghỉ việc và làm việc tự do. Thay vào đó ông làm việc tự do. Work freelance instead. Ông can đảm hơn nhiều so với nhiều người. He's much braver than many people. Không biết John nào. Không biết John nào. Number 7. I think people who have hobbies are... I think people who have hobbies are happier than people who don't, because they have a way to express their personality. Ok, tôi nghĩ những người mà có những sở thích đó, thì là hạnh phúc hơn so với những người không có, bởi vì họ có một cái cách để mà biểu đạt cái tính cách của họ, to express their personality, biểu đạt, có một cách để mà biểu đạt tính cách của họ. Number 8, this adapter doesn't fit with any smartphone. This adapter doesn't fit with my smartphone. Do you
have anything with a smaller jack. With a smaller This jack. one, This jack. one. This one This is too one big. is too big. Let's just say, this one is too big. This one is too big. Cái adapter này, cái adapter là cái đồ để cắm dây chuyển á, nó không có phù hợp với cái điện thoại thông minh của tôi. Anh chị có bất kỳ cái gì mà có cái jack cắm nhỏ hơn không? A smaller jack. Cái này nó bự quá. This one is too big. Number 9. These boxes are way. These boxes are way heavier than the ones I normally move. I wish I was. Sorry, I wish I though. was. I was taller though. I think we need Wait, two I wish I people was. for this. Number 9. I wish I was stronger. STR. Stronger. I wish I was stronger though. I was stronger though. I think we need two people for this task. Những cái hộp này á, are way heavier than the one. Cái chữ way này là một cái cách để mà nhấn mạnh thôi. This is just like when you use way something, it is to emphasize, để nhấn mạnh, to emphasize. Những cái hộp này á, nó nặng hơn nhiều so với những cái mà tôi thường phải di chuyển. Are way heavier than the ones I normally move. I wish I was stronger though. Tôi ước gì tôi khỏe mạnh, tôi mạnh hơn. Tôi nghĩ chúng ta cần 2 người cho cái tác vụ này. Number 10. This fuel is more. This fuel is more energy efficient than diesel or unleaded. Diesel. Or unleaded petrol. Or unleaded petrol. So we should use it instead of conventional ones. We should use it instead of conventional ones. We should use it instead of conventional ones. Conventional means traditional sometimes. Convention, hội nghị. Conventional mang tính quy ước, mang tính hội nghị, mang tính quy ước, mang tính truyền thống, mọi người đều theo cả, bình thường. Cái nhiên liệu này nó more energy efficient, nó hiệu quả về mặt năng lượng hơn so với lại it's more energy efficient, hiệu quả về mặt năng lượng hơn so với diesel hoặc là xăng không chì, unleaded petrol. Cho nên chúng ta nên sử dụng nó thay vì những cái mà truyền thống, những cái nhiên liệu truyền thống chẳng hạn. Alright, so 1.4, you have to fill in the gaps with the words in brackets in a comparative or superlative form. Một cái tác vụ tương tự thôi, các bạn được cho trước từ nè, điền vào những cái brackets trong cái dạng so sánh hơn hoặc là so sánh nhất thôi. Okay, so 2 people are traveling and they are enjoying their dinner at a 3-star restaurant. 2 người đang đi du lịch và họ đang hưởng thụ bữa tối của họ ở một cái nhà hàng 3 sao. So 14 of them. 3 phút nha mọi người. Shouldn't cost that much. Okay, so number one is saltier. Number 2 is as creamy as. Number 3 is tastier. Number 4 is better. Number 5, the most delicious. The most delicious. Number 6, the more aromatic. Aromatic, không ba nha. More aromatic. Number 7, more flavorful. Flavorful. I'm sure đó. Flavorful. More flavorful. Number 8 is spicier. Number 9, colder. C-O-L-D, cold. So we have colder. Okay, number 10, colder
Or you can say colder and colder if you want to emphasize. Muốn nhấn mạnh thì dùng chữ colder and colder đây. Okay, càng ngày càng lạnh hơn, colder and colder. Number 11, more quickly. Because why? This is an adverb, okay? Nó là một cái trạng từ mà so sánh hơn. So an adverb, comparative adverb. More quickly, một cách nhanh hơn. More quickly. 12 is earlier, sớm hơn. Earlier. Number 13 is the longer something. The longer, for example here. The longer I stay here, the faster. The longer I stay here, the faster I seem to be getting. Tôi càng ở đây lâu dài bao nhiêu, tôi dường như càng trở nên mập hơn bấy nhiêu. The longer I stay here, the faster I seem to be getting. Rồi các bạn viết mấy câu này hết chưa? You got all those answers written out? Okay, I think it's back to Miss Yeo, right? Can you read it, please? Two people are traveling and they're enjoying their dinner. Two people are traveling and they are enjoying their dinner at a 3-star restaurant, Milan. So it seemed to me that the people in this country eat saltier food than us. They eat saltier food than us. Eat saltier food than us. Look at the soup, Franz. This is such a prerequisite for high blood pressure, Franz. Yes, but the salad is not as creamy as ours. Prerequisite. Nó là cái điều kiện cần phải có. Điều kiện cần phải có trước đó. Pre là trước. Điều kiện cần có trước. This is such a prerequisite for high blood pressure. Yes, but the salad is not as creamy as ours, so I don't think it's tastier than ours. I don't think it's tastier than ours. Yeah. Just try it, Franz. It's better than I thought. It's better than I thought. It's better than I thought. It's better than I thought, but it's far from being the most delicious I've ever tried. From being the most delicious I ever tried. I guess adding a bit of olive oil is the key here. Olive oil is the key here. Is the key here. Okay, good. Thank you. So, it seems to me that đối với tôi dường như rằng the people in this country eat saltier food than us. Những cái người đất nước này á, họ ăn đồ mặn hơn chúng ta. Nhìn vào cái súp này, France. This is such a prerequisite for high blood pressure. Đây đúng là điều kiện cần luôn á, cho cái vụ điều kiện cần phải có cho cái vụ mà cao huyết áp luôn á. Yes, but the salad is not creamy. It's not as creamy as ours. Right? Số 2 là number 2. It's as creamy as ours. Nhưng mà cái salad nó không có nhiều kem như của chúng ta đâu. Ours. So I don't think it's tastier than ours. Cho nên tôi không nghĩ là cái salad nó ngon hơn của chúng ta đâu. Thử nó đi, France. Just try it, France. It is better than I thought. Nó ngon hơn một chút xíu so với tôi nghĩ. But it's far from being the most delicious I've ever tried. Nhưng mà nó rất là xa vời so với chuyện là trở thành cái món ngon nhất mà tôi đã từng thử. Chưa phải là rất là xa xôi, chưa có đến mức đó đâu. I guess adding a bit of olive oil is the key here. Tôi đoán là thêm chút xíu dầu ô liu chính là cái chìa khóa ở đây. Tức là sao? Cái chìa khóa nó trở nên ngon hơn. So the key to being more delicious is to add a bit of olive oil. All right. Nghiêm, please. True.
food in general just smells more aromatic. True, food in general just smells more aromatic and are more flavorful if we put it in a bit of olive Oil and a bit of olive oil. oil. I think this main dish of chopped pork served chop giống như là kiểu pork cắt bắp là chop served pork with served potato with is potato. spicier. Đọc lại đi. I think this I main think dish this main dish of chopped pork pork served served with potato. with potato is spicier than ours, but it is because of the colder climate. Hoặc là colder and colder climate, bởi vì cái thời tiết ngày càng lạnh hơn cũng được. Yes, people have to make it that way to warm themselves up. Đúng luôn, nhưng mà thức ăn nhìn chung á, nó có vẻ more aromatic, tức là có mùi hương thơm. More aromatic, có hương vị hơn, và nó flavorful, nó nhiều cái vị. Aroma chỉ là mùi thôi. Aroma is the smell, flavor is the taste. Aroma chỉ là mùi, nhiều hương và nhiều vị hơn. Nếu mà chúng ta thêm một chút xíu vào olive, tôi nghĩ cái món chính này của cái món chính mà là món thịt heo mà chặt đó, chop pork á, mà được serve, mà được phục vụ với khoai tây nghiền á, khoai tây á, thì là nó cay hơn của chúng ta, spicier than ours. Nhưng mà có thể là bởi vì cái thời tiết lạnh hơn, hoặc là thời tiết ngày càng lạnh hơn, con người ta phải làm nó cách đó để mà làm ấm bản thân họ lên. Đồ ăn mặn với lại đồ ăn mà có cay nó làm ấm bản thân lên. Alright, now that I understand why. Tiếp đi Nguyên. Now that I understand why it appears that the weather is It appears that the weather is getting way colder. It appears that the weather is getting way colder every day here. Wait, cái số 10 là gì ta? Number 10 is number 9 is colder. Number 10 can be colder and colder. Số 10 có thể là ngày càng lạnh hơn. Cái số 10 này mới là ngày càng lạnh hơn nè. Colder and colder. It's getting colder, or you can say it's getting colder and colder to talk about a trend. Nó thể nói một cái xu hướng là ngày càng lạnh hơn, hoặc là muốn nhấn mạnh cũng được. The people here seem to eat their meals quickly and also nó thể hiện cái cách mà họ ăn như thế nào. Đó là adverb, thể hiện cách họ ăn là ngày càng nhanh hơn. People here seem to eat their meal more quickly. And also earlier, so we stayed here for a week now, and we are changing our eating habits. Our eating, y kéo dài nghe nhớ không? Changing our eating habits too. The longer I stay here, the faster I seem to be getting. Okay. Now bây giờ thì tôi mới hiểu được tại sao có vẻ như rằng cái thời tiết nó đang ngày càng trở nên lạnh hơn ở đây. Colder and colder, getting colder and colder every day here. Con người ở đây dường như ăn cái bữa ăn của họ một cách nhanh chóng hơn, và cũng ăn sớm hơn nữa. Chúng ta đã ở đây được một tuần rồi, và chúng ta đang thay đổi cái thói quen ăn uống của chúng ta luôn. Tôi càng ở đây bao nhiêu lâu, the longer I stay here, thì tôi dường như càng trở nên mập hơn bấy nhiêu, the faster I seem to be getting. Okay, anyway, you can do 1.5 now. You have a menu. Đây là một cái menu nè. This is a menu, daily menu from La Majora Restaurant. Options. We have chicken kebab with fries. Nó là cái kebab gà với những cái khoai tây chiên á. This is the price. Spaghetti carbonara. You know what spaghetti carbonara is, no? Cái mì Ý với giam bông, thịt nguội và
Và phô mai. Spaghetti carbonara is basically Italian spaghetti. Italian spaghetti, cheese, a lot of cheese, and what's it called? Ham. Jambon và like ham. Okay, beef tortilla with fermented cabbage. You know what tortilla is, no? Tortilla là bánh cuộn của kiểu Mexico á. Tortilla is the roll kind of bread, roll kind of bread from Mexico. Fermented cabbage. Bánh cuộn thịt bò với lại fermented cabbage là bắp cải lên men. Bắp cải chua á. Okay, number 4. Deep fried chicken with steamed rice and vegetables. Gà mà được nướng mà với dầu sôi, dầu sâu luôn á, chảo sâu lòng á. Deep fried chicken với cơm, nói chung là steam lên, tức là người ta nấu cơm theo kiểu mà hơi nước á, steam á. Steam means you cook it with water vapor, you know, hơi nước, water vapor and vegetables. Gà nướng với cơm và rau. Beans and omelette. Đậu và trứng omelette á. Omelette là trứng omelette ở Việt Nam á. Served in freshly baked bread. Được phục vụ cùng với lại bánh mì mà vừa mới nướng xong ra còn tươi mới. So these are daily menu, okay? Đây là cái menu hàng ngày của cái nhà hàng này. So the restaurant has carried out its own survey on customers' satisfaction and their food orders. Cái nhà hàng này đã thực hiện cái khảo sát riêng của nó về cái sự mà but this one is 1.5 1.5 customer satisfaction, sự mãn nguyện của khách hàng, and there are food orders, và những đơn đặt hàng của họ, những đơn đặt đồ ăn của họ, và họ mãn nguyện bao nhiêu. So option 1 is this one. Option 1 là cái này. How many people ordered this? Bao nhiêu người order? 41 người, 41. Percentage of people satisfied with this order. Tỷ lệ phần trăm của những người mà mãn nguyện với cái order này là 75,6%. Trong tiếng Anh là chấm nha. In English it's dot. It's period. 75.6%. Option 2, 33 people, 45.5%. Option 3, 42, 88%, something like that, you know. Now, a student is asked to present a written assignment describing the menu, a survey of the restaurant on customer satisfaction and their food orders. Một sinh viên được yêu cầu là trình bày một cái bài được giao mà bằng được viết ra, miêu tả cái thực đơn này và một cái khảo sát của cái nhà hàng về mãn nguyện của khách hàng và cái order đồ ăn của họ. You have to fill in the missing blank with a word in the box in the appropriate forms. Alternative answers are possible. Các bạn phải điền vào những cái khoảng trống với những cái từ trong cái hộp này ở cái dạng phù hợp của nó. Any form you can think of, okay? Có thể có nhiều câu trả lời khác biệt lắm. Alright, so bad, low, less, most, similar. You know what pricey means? Thì cái pricey này mọi người biết cái đó là gì không? You remember that one? Pricey. Mắc quá, expensive. Yeah. Favorite, ưa thích. 2 times, entire. Okay. So you have this one, 10 places you can put in there. You have 4 minutes now. 4 phút nha. Of course, I know that this one is a very hard exercise. Okay, I'll just read for you first, okay? Hey, Yodina, come on, just read it. Okay. So this is 1.5. So number 1 is the most. Số 1 là the most. Number 1 is the most. Okay, let's just go from here, okay? The restaurant by the name of La Majora has conducted a survey on how satisfied their customers are with the food, the menu, and the order. Cái nhà hàng có cái tên là La Majora đã thực hiện một cái khảo sát về khách hàng của họ mãn nguyện thế nào với những cái đồ ăn, cái thực đơn và những cái order.
The initial impression is that. Cái ấn tượng đầu tiên, initial means at first. Initial means at first. Đầu tiên, hoặc là ban đầu. The initial impression is that. Ấn tượng đầu tiên, ấn tượng ban đầu là rằng. Option 4 was ordered the most. Cái option 4 nó được order nhiều nhất là 69 lần nè. 69 is the most, yeah. However, the satisfaction level was relatively low. Compared to the others. Tuy nhiên cái mức độ mãn nguyện á, nó tương đối là thấp. Relatively low. Nếu được so sánh với những người khác, cái từ này có đọc sai hoài, mấy bạn có đọc là relatively hoài. Nó là relatively những âm 1 nha. Chú ý với từ này, please. Focus on this word. Relatively slow compared to the others. Mức độ mãn nguyện đã tương đối là thấp nếu được so sánh với những thứ khác. Look at this one. It's just 59 something. Mãn nguyện chỉ có 59 phải mấy thôi. Là không cao lắm so với những thứ khác. It's not so big compared to the others. Option 3 appears to be the priciest. Cái option 3 có vẻ như là cái mắc tiền nhất. But it also received the highest rating. Nhưng mà nó cũng nhận được cái đánh giá cao nhất. Of course, option 3 is the most pricey, the priciest. Nó mắc tiền nhất luôn mà. Nhưng mà nó nhận được cái rating bao nhiêu? Đến 88% là cao nhất luôn. This is the highest rating, of course. It seems that at $12.99, 12 đô 99, it seems that at $12 US dollars 99, option 3, it's still the best or the favorite. Option 3 có vẻ dường như ở 12 đô 99. Option 3 vẫn là cái tốt nhất, cái ngon nhất, hoặc là the favorite, vẫn là cái mà ưa thích. Receiving a staggeringly high rating. 88% rating. Nó nhận được một cái đánh giá là cao khủng khiếp luôn á. 88%. Đánh giá cao ngất luôn á, cao ngất ngưỡng luôn á. 88%. However, this dish is 2 times more expensive than option 5. Tuy nhiên cái món này á, nó mắc gấp đôi, 2 times more expensive than option 5. Mắc gấp đôi thì it's more than double. It's 2 times more expensive than option 5, which satisfied the customer the least. Mắc gấp đôi cái option 5 luôn, mà cái option 5 này nó làm mãn nguyện những khách hàng ít nhất. Because you can see, có 42.9 nè, it's just 42.9%. Satisfy the customer the least. Nó làm mãn nguyện những khách hàng ít nhất. Tương option 5. Okay, next one. The number of people ordering the last option on the menu is also the lowest. Cái số lượng người mà order cái option cuối cùng, cái lựa chọn cuối cùng trên cái thực đơn nó cũng là ít nhất. You have to choose the lowest, okay? Because the number of people is still countable. Số lượng người nó vẫn đếm được mà. The lowest. The number of people who purchased option 1 and 3, it's very similar. Cái số lượng người mà họ đã đặt hoặc là mua cái option 1 và 3 này, cái 41, 42 này, nó rất là giống nhau. 41 and 41, 42, see? It's very close, very similar, rất là giống nhau. However, 13% more people were satisfied with the latter one. Tuy nhiên 13% nhiều hơn con người ta, 13% người đã mãn nguyện hơn với cái tùy chọn tiếp theo. So look at this one. 88 minus 75. 88 trừ 75 ra 13 nè. So, when you mention something, first, you call it the previous. Cái trước đó. But when you mention something after that, it's the latter. Latter. Cái sau đó. Cẩn thận, cái từ này rất là dễ nhầm. Từ later nha. It's not later, it's latter. Latter. The latter.
Mình nêu ra hai thứ. You mentioned two things. Option 1 is the previous and option 3 is the latter. Option 1 nói trước, nó chỉ là cái previous. Option 3 là cái latter, là cái sau đó. Thì mình phải thay thế, không lặp lại cái từ này bằng chữ the latter hoặc the previous. We can avoid repetition by using the latter or the previous. Okay. Besides, ngoài ra bên cạnh đó thì sao? Option 2 has the second lowest rating. Ngoài ra option 2 nó lại có cái đánh giá mà thấp thứ nhì, tức là hạng bét nhất, xong rồi hạng với bét nhì á. See, it's 45.5 is a bit better than this one. Số này nó vẫn hơi tốt hơn chút xíu so với số 5 này. Option 5 này. But the number of people ordering this was markedly higher than option 5. Nhưng mà cái số lượng người order cái này, tức là option 2 này, they ordered option 2 was markedly higher than option 5. Cái số lượng người mà order cái số 2 này nó vẫn lớn hơn nhiều so với cái số 5, 21, số 33, các bạn thấy không? Nó vẫn ít hơn nhiều đó. Markedly higher. Markedly higher. It means significantly higher. Cao hơn nhiều luôn á so với option 5. Mà nó nhận được gì? Which received the worst satisfaction level. Mà nó nhận được cái mức độ mãn nguyện tệ nhất. The worst satisfaction level. You can see. Đó, đây là cái cách để một trong những cách để mình viết đó các bạn. This is one way to compare. Nó rất là gần gũi với cái writing test 1 của IELTS đó. This is very close to the IELTS writing test 1. You should learn from it. Because, okay, there are many ways to compare as long as you see fit. Đương nhiên văn viết thì sẽ có nhiều cách để mình so sánh, nó tùy vào cách mình nhìn nhận sự việc như thế nào mà thôi. Alright, so let's do 1.6 now. Read the description of the table below. Hãy đọc cái mô tả của các bạn bên dưới. Decide whether the underlying comparisons are correct or not. Các bạn phải quyết định là liệu những cái sự so sánh được dập dưới này nó có đúng hay nó sai. If they are wrong, please write a correction. Nó sai thì sửa nó, viết ra cái sự sửa. Okay. So these are 3 students, okay? 3 sinh viên học sinh. Joe, Marcus, and Jill. These are subjects. Đó, những môn học này. PE, Physical Education, thể dục là Art, môn nghệ thuật, môn vẽ nè. English Literature. English Literature. Literature. Nó gọi là văn học Anh đó. English Literature, cái môn văn học Anh đó. Foreign language, Chinese, and foreign language, Spanish. Ngôn ngữ nước ngoài là tiếng Trung Quốc, hoặc là ngôn ngữ nước ngoài là tiếng Tây Ban Nha nè. And math and science, môn toán, môn science. Okay. We have this comparison, and you have to see if these comparisons are correct or not. Các bạn phải xem xét so sánh để xem mấy cái chỗ mà gạch dưới này đúng hay sai nha. This is longer and more difficult. Những bài sẽ dài hơn và khó hơn nhiều. Okay. And remember, F is mean fail. F là fail nha, là rớt môn đó luôn. And A plus is the highest score. Đương nhiên A cộng là cao nhất rồi. Alright, so please do it. You have 5 minutes, please. No. I know it's not too easy, right? Now, so let's say the table shows the grade of 3 students taking 7 subjects of a typical school system. Cái bảng này, cái mở bài người ta sẽ viết như thế nào? Nhiều cách viết mở bài lắm. There are several ways to write it. Depends on what you think is relevant. Tùy vào cách mình thấy cái nào relevant, cái nào liên quan mình viết như mở bài thôi. Cái bảng này nó show ra được, nó chỉ ra được những cái điểm số của 3 sinh viên học sinh. Họ học 7 cái môn học của một cái hệ thống trường điển hình. Joe appeared to be number 1. It's the best.
chứ không phải là the better. It's the best. Joe appeared to be the best scorer in physical education among the three students. Joe có vẻ như là cái người đạt điểm, scorer là người là who score, a person who scored, một cái người mà đạt được điểm tốt nhất về cái môn PE, môn thể dục trong suốt cả ba sinh viên học sinh này. However, he did. Number two is he did is correct. Number two is he did significantly worse in Chinese language and science. Tuy nhiên, ảnh đã làm tệ hơn rất nhiều về cái môn tiếng Trung và môn science. Significantly worse, làm tệ hơn nhiều đó, đáng kể đó, về môn tiếng Trung và science. Look at this one. This is Joe. PE A+. But Chinese is D-, is really bad. And science D-, really bad too. Đó, đạt được điểm về PE thể thao rất là tốt luôn, nhưng mà foreign language, Chinese và science D- luôn. Tức là rất tệ luôn á. It's really bad. How about here? Marcus, on the other hand, về mặt khác thì sao? Marcus studied, number three, it studied very well because it described how he studied. Nó miêu tả là anh học kiểu gì, anh học như thế nào, tức là anh phải dùng adverb. You need to use an adverb because it describes how he studied. He studied very well at math, arts, and Spanish language. Ảnh học rất là ổn ở môn toán, môn art và môn Spanish, tiếng Spanish. Nhưng mà ảnh đã, but he did, number three, okay, sorry. This is number four, I think. Number five, cái chỗ này đánh số sai rồi, I think. The numbering here it's bad, it's wrong. Sorry. Từ cái chỗ này nó đánh số nó hơi bị sai. Thì số này phải là số 4 mới đúng nha. This is number 4, this is number 5, something like that. Okay, but he did badly. He did badly in the other subjects. Nhưng mà anh đã làm rất tệ trong những môn khác. So look at this one, math, art, and see, math, art is A-, it's okay. A trừ cũng okay. Spanish and math is good, but the other subjects fail science, Chinese D-, and then fail in PE, you see. All right. All three students seem to find it. Number 6, it's... Wait, this is one? Interesting. Wait a moment, there's something. Có cái gì đó sai sai, có kỳ ở đây, there's something weird. Nó có cái gì đó so le ở đây, there's something weird here, I think. Anyway, this is number 5, okay? Cho nên number 5 nè. Seem to find it incredibly hard, cực kỳ khó, hoặc là very hard, rất khó, or extremely hard, cực kỳ khó. But not extreme adverbs like completely or absolutely, because hard is not an extreme adjective. Bởi vì cái chữ hard, cái chữ khó nó không phải là một cái tính từ tận cùng về nghĩa, cho nên nó sẽ không đi kèm với chữ completely hay là absolutely được. So all three students seem to find it very hard, extremely hard, something like that, to study science more effectively, because it describes how they study science. You have to use an adverb. Nó miêu tả cái cách mình học môn science như thế nào, phải dùng một adverb. Thì là số 6 là more effectively. Tất cả ba sinh viên học sinh này dường như thấy rất là khó luôn để học môn science một cách hiệu quả hơn. As only Joe passed the subject, bởi vì có mỗi mình Joe là đậu cái môn này thôi. But only just barely. Only just barely. What does barely mean? Barely passed means mém thì rớt. Nhưng mà cũng gọi là mém đậu luôn. Mém thì rớt nhưng mà mém đậu. Đậu vớt á. Tức là đậu mà điểm thấp nhất luôn á. So if you barely pass, it means you pass but at a very low minimum score. Điểm minimum luôn á, minimum score. But only just barely, nhưng mà chỉ gọi là mém nữa là rớt rồi. So look at this one.
Science D minus FF, you see. Ba đứa này có hai đứa này rớt hết nè, còn bé bạn này thì là mém rớt, nhưng mà may mà còn D minus chứ không phải là F. It's lucky that he's D minus, not F, you know. Moreover, Joe and Marcus did quite well with math. Ngoài ra, Joe và Marcus đã làm rất là ổn với môn toán. But the same cannot be said about Jill. Nhưng mà một cái điều tương tự không thể được nói về cô Jill. Tức là cô Jill không có làm tốt môn toán đâu. So it means that Jill did not do well with math. As this was the second subject that she failed. It's not the second worst. We never say the second worst, remember? Because it's very impolite and it's weird. Chúng ta không bao giờ nói là tệ nhất, tệ nhì, tệ ba đó, nó kỳ lắm. So number 9 is it was the second subject she failed. Nhưng mà điều tương tự không phải được nói về Jill, bởi vì đây là cái môn học thứ hai mà cô đã fail. So Jill failed 2 subjects, isn't it? Jill and Marcus did well in math. Yeah, B plus, A plus. But the last, the girl Jill failed it. Các hai bạn này B plus và A plus là mà Jill failed nè. Mà cô fail 2 môn á. Jill actually failed math and science as well. 2 môn luôn. It is worth noting that. Rất là đáng chú ý một điều rằng, rất đáng để note lại, ghi chú một điều rằng, it is worth noting that. Rất đáng chú ý một điều rằng, một điều là among the 2 foreign languages, xuyên suốt 2 cái ngôn ngữ nước ngoài đi, Chinese appear to be the harder one or the harder. You can say the harder one or harder. Chinese appear to be harder. Or you can say Chinese appear to be the harder one. Tiếng Trung có vẻ như là cái môn khó hơn, hoặc là tiếng Trung có vẻ như khó hơn. As all 3 students struggle to score more than a C. Khi mà tất cả 3 sinh viên này đã gặp khó khăn để mà có được điểm hơn điểm C. You can see that Chinese, you see D minus, D minus, C minus. It's very hard, that's why the score is so low. Cái môn này nó khó lắm cho nên là cái điểm nó mới thấp như vậy. Last but not least, cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng. Number 11, it's quite, number 1's correct. It's quite obvious that one can score something. It is quite obvious that. It's quite obvious that. Rõ ràng luôn rằng. Khá là rõ ràng rằng chứ. Khá là rõ ràng luôn rằng. Một người có thể đạt được điểm relatively easily. One can score relatively easily because it describes how you score, right? Nó miêu tả là mình score điểm, mình có được điểm như thế nào. Tức là nó phải là adverb, it must be an adverb. So one can score relatively easily in English language and art because all the 3 students received satisfactory grades. Thì khá là dễ dàng, có vẻ thấy được dễ dàng rằng một người có thể được điểm tương đối dễ dàng về môn văn học Anh và môn nghệ thuật, bởi vì tất cả 3 sinh viên học sinh này đều nhận được những cái điểm satisfactory, những cái điểm mà thỏa mãn, mãn nguyện. Satisfactory tức là mãn nguyện, thỏa mãn, tức là nó không quá cao nhưng mà nó cũng thỏa mãn rồi. Okay. Look at this one, satisfactory in art and literature. It's not too high, yeah. Nhìn chung mặt bằng chung là cái điểm nó không quá cao nhưng mà cũng chấp nhận được rồi. It's not too high but it's acceptable. It's satisfactory. Mãn nguyện rồi. Okay, last one. In total, cái phần nhìn chung là this is like the overall part.
In total, tổng lại. In total. Tổng kết lại. They appear to have their own, 14 is unique strengths and weaknesses. Because this is an adjective to give information about the noun strength and weaknesses, you know. Dùng tính từ bổ nghĩa cho cái danh từ strength và weaknesses này cho nên phải là unique. They appear to have their own unique strengths and weaknesses in different subjects. Nhìn chung họ có vẻ như có những cái điểm mạnh và điểm yếu rất là đặc trưng ở những môn học khác nhau. Okay, do you understand this one? Yes. Cái cách nói chung là nhìn cái tùy vào cách mình nhìn nhận như thế nào nữa, nhưng mà có thể nhìn nhận sâu sắc hơn hoặc nhìn nhận thời hợp hơn tùy vào từng người. But nhưng mà cái đây là một trong những cách để so sánh đấy. This is one of the way to compare. Some people they compare deeply in details, but some people they do it very superficially. Các bất khởi chọn. Anyway, so D test practice and E part, please do it at home, okay? Cái phần D, phần E gì đó các bạn có về nhà làm được. You can do it at home now. Okay. Chúc mừng các bạn đã xong cuốn sách này. Congratulations for finishing this grammar book. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.